Quyền Linh chào đón quý vị và các bạn đến với chương trình Bạn Có Thực Tài với sự đồng hành của sữa Lớp Farm. Có thể nói là chương trình đã trải dài mười mấy số rồi quý vị, nhưng Quyền Linh vẫn cứ hồi hộp và chờ đợi dõi theo từng tiết mục của chương trình. Và chắc chắn ngày hôm nay quý vị cũng thế, chúng ta đang chờ đợi những tiết mục xuất sắc nhất. Và ngày hôm nay ai sẽ là đội vô địch tuần đây quý vị? Trước khi đến với các đội thì Quyền Linh xin mời quý vị chúng ta sẽ gặp gỡ các vị giám khảo khán giả vô cùng khó tính. Chào đón 50 vị khán giả. Sau khi vượt qua ba giám khảo khó tính này, tiết mục đó sẽ vượt qua các vị giám khảo còn khó tính hơn nữa, đó là các vị giám khảo chuyên môn thưa quý vị. Xin giới thiệu ca sĩ Phương Thanh, danh hài Minh Nhí, diễn viên Cát Tường, đạo diễn Lê Hoa, diễn viên Hương Ngọc. Như vậy là chúng ta đã đến tuần thi thứ 13 rồi quý vị, đến rất gần với gala của Bạn Có Thực Tài. Và chắc chắn chúng ta sẽ có một cái cuộc trình diễn hết sức ngoạn mục của các đội vô địch các tuần. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với tiết mục đầu tiên trong ngày hôm nay. Mời quý vị hướng về màn hình. Dạ, tụi con biết nhảy hiện đại, biết hát, biết múa, biết kể chuyện, diễn kịch. Chào 5 vị ban giám khảo, con chào chú Quyền Linh, con chào 50 vị khán giả. Thay mặt 5 vị giám khảo có tính, 50 vị khán giả và chú Quyền Linh xin chào các con. Chào chú. Các con ở lứa tuổi khác nhau, lớp khác nhau như vậy thì cái sự tập luyện nó có khó không con? Dạ, có chút thôi. Sáng giờ mình từ Củ Chi lên đây mệt không? Dạ mệt. Củ Chi có món gì ăn ngon giới thiệu chú Quyền Linh với mọi người coi. Dạ khoai mì. Khoai mì. Khoai mì Củ Chi ngon lắm quý vị, chấm với muối mè đó, rất là tuyệt vời. Ngoài ra còn bò tơ nữa. Mấy tuổi rồi con? Dạ con 11 tuổi. Trời ơi, 11 có chút béo vậy. Con mấy tuổi? Con 10 tuổi. Này chắc chín rồi nha. Mấy con? Dạ con 9 tuổi. Hay quá. Hay quá. 9, 10, 11 thì ghét ghi giờ luôn rồi á. Và bây giờ 2 phút dành cho đội chúng ta. Bắt đầu. Bạn có thực tài. Welcome to Vietnam. Hai mang bà con cá lông tông, con cá bảy đuôi, cá lội ngượng dòng. Qua bao mùa xuân nắng chiều mưa, tiếng gà kêu thôn tất cả dòng sông. Phương Nam nhắn ai đi về miền đất phương Nam, trời xanh mây trắng. Cái niềm vui đầu tiên là chú Quyền Linh thấy 100 điểm của khán giả. Các con cộng thêm 2 điểm. Khi mà các con xuất hiện á
thì chú cũng không nghĩ là các con sẽ dễ thương như vậy. Nhưng mà khi các con bắt đầu vào cái tiết mục của các con rồi á, các con diễn rất là có hồn. Và cái điều mà chú thích nhất ở các con đó là gì biết không? Các con làm rất đều. Và các con thay đổi nhạc, các con thay đổi cái thái độ của các con theo mấy cái bài nhạc đó. Chú rất là thích các con, nhất là con á, con có cái cây dừa. Đây là một tiết mục mà mở màn sẽ gây áp lực cho rất nhiều các tiết mục đằng sau, bởi vì bước vào một cái là có luôn 100 điểm. Chúc mừng tụi con rất là nhiều. Ưu điểm của các con là tự nhiên, ưu điểm thứ hai là thay đổi theo bản nhạc, nhưng mà nhược điểm á là cái động tác nó chưa được phức tạp lắm đâu. Nên là phần lớn là động tác là ở cái tình trạng là đứng và làm, chứ không có nhiều những cái động tác khó. Ta có lộn đó. Có lộn đó. Nhưng mà ít lắm. Ít lắm. Người ta 9 tuổi người ta làm vậy được rồi. Hỏi chú Lê Hoàng lộn được vậy không? Mời chú Lê Hoàng xuống lộn thử coi sao. Chú thì ủng hộ tụi con, nhưng mà chú cũng đồng ý với chú Lê Hoàng. Nhưng mà không phải đồng ý về cái chuyện là động tác không phức tạp. Chú cũng không đồng ý với lại cô Phương Thanh với lại chú Minh Nhí là cái bài có sự thay đổi nhiều nhạc. Nhưng cái sự thay đổi đó, cái người làm cho tụi con á, cái người đó hơi tham, cho nên cố làm cho tụi con thay đổi rất là nhiều nhạc để cho tụi con có thể nhảy được nhiều loại nhạc khác nhau. Nhưng tất cả những cái đó nó có thể liên kết lại tạo thành một cái bài, một cái tổng thể xuyên suốt hay không thì chú không chắc. Nhưng mà thực ra thì chú Trời ơi, Nhi có gì phản đối về anh mà Nhi? có 9 tuổi à mà bắt bẻ quá trời. Không thầy phải, ơi, cái thầy này lên không phải. tiếng đi thầy. Không phải là bắt bẻ, mà cái này là góp ý xây dựng cho nhóm, chứ không phải là bắt bẻ. Nếu như bắt quá bẻ khó hơn là anh Lê Hoàng luôn á trời ơi. Giỏi xuống đó lộn đi, hai người lộn họng gãy giò tụi con mấy người à. Có sự tranh cãi không hề nhẹ của ban giám khảo. Và bây giờ số điểm sẽ quyết định điều đó. 3, 2, 1, bắt đầu. Cát Tường 9, Lê Hoàng 8, Minh Nhí 9,5, Khương Ngọc 9 và cô Thanh là 9,5. Nhóm mà các con có số điểm là 47 điểm. Chúc mừng. Quý vị vừa theo dõi tiết mục đầu tiên, có sự tranh cãi không hề nhẹ từ ban giám khảo, nhưng không sao, số điểm cũng khá lớn, 47 điểm thưa quý vị. Còn bây giờ sẽ là đội thứ hai. Đã nhiều lần anh tham dự chương trình Bạn Có Thực Tài rồi. Ngày hôm nay trở lại với cái tâm thế như thế nào? Dạ, hôm nay cảm thấy rất là hào hứng và cảm thấy rất là vui. Rút kinh nghiệm ở những đợt trước thì lần này chúng ta có thay đổi điều gì không? Em đến đây là với tư cách là chủ nhiệm của câu lạc bộ Đông Đông Club. Em là Trần Tiểu Long và hôm nay em sẽ trình diễn một tiết mục là gọi là trình diễn hội họa. Hôm trước là đông lắm, hôm nay đi có một mình hả? Dạ, hôm nay em là đại diện cho câu lạc bộ em đến. Anh sẵn sàng chưa? Chắc có lẽ là đã sẵn sàng. Vẫn như thường lệ, 2 phút dành cho anh. Bắt đầu. Bạn có thực tài.
Hết thời gian và anh đã lấy cái nón xuống, thấy một gương mặt khả ái hiện lên. Đó là gương mặt không ai xa lạ, cô giám Quyền Linh. khảo Cát Mặt Tường. Quyền Linh. Cái này là chủ đề là gì vậy anh? Hôm nay em vẽ cái bức tranh này á là với cái đề tài là ca ngợi những cái nét đẹp của con người Việt Nam, quê hương đất nước Việt Nam mình. Là anh lấy Cát Tường làm chủ đạo hả? Dạ, tại vì em có cái ngẫu hứng, cái ý tưởng này là từ cái nụ cười rất là có duyên của chị Cát Tường, mà cũng đồng thời có một chút gì đó Trời em với chị là tương đồng, là ơi. cười có cái lúng đồng tiền hơi giống nhau. Trời ơi, ganh tị quá. Nói chung là anh làm em hú hồn. Trời ơi, cầm em đâu có nhọn như vậy, em đâu có kéo cầm dài dữ vậy đâu trời. Nhớ mũi mình cũng sửa nhỏ rồi, mũi mình đâu có to dữ vậy đâu. Tranh hơi trừu tượng xíu. Không phải đâu, tại vì Tại vì á, anh vừa cái nón lá vừa để xuống, anh Lê Hoàng anh sỉ nhục em liền. Anh Lê Hoàng anh nói là hình chân dung Cát Tường lúc về già. Đây là một bức tranh tả thật Cát Tường lúc mà chưa sửa soạn gì hết. Ý kiến anh Lê Hoàng thế nào? Thì đấy họ đã nói rồi đó, Cát Tường của tương lai á. Trời đất ơi. Biết đoán được. Trời ơi, tưởng nói chơi ai vậy, nói thiệt đó hả? Theo cảm nhận của tôi á, thì tôi thấy nó hơi đơn giản. Tại vì nguyên cái hình Cát Tường đã vẽ sẵn rồi và lấy cái nón lá che lại rồi. Còn mấy cái kia chỉ điểm thì tôi thấy nó hơi bị đơn giản đối với tôi thôi nha, chứ tôi không dám nói là đối với ai. Nhưng mà tôi coi thì tôi đang chờ đợi một cái gì đó nó phải bất ngờ hơn á em. Vẽ cái hình Cát Tường này bao nhiêu lâu? Dạ, thật ra thì vẽ chân dung, nếu mà vẽ theo ký họa thì có thể vẽ 5 phút là xong ạ. Nhưng mà vẽ như thế này thì vẽ cũng khoảng gần 3 tiếng ạ. Đúng ra là vậy nè, anh phải bịch thịt hình Cát Tường lại hết, anh để tờ giấy trắng, xong anh vô anh quẹt, anh làm trong vòng 2 phút lột cái tờ giấy rột ra cái hình. Ví dụ vậy. Cái phần khó nhất của bức tranh này là khuôn mặt thì lại vẽ trước rồi, cho nên cái phần trình diễn này đúng như là mọi người nhìn ở đây thì là nó quá đơn giản, bởi vì không có gì để thu hút. Bởi vì tất cả các phần khó đã được làm hết, giống như là ca sĩ hát mà các phần khó đã được thu âm sẵn vậy đó. Giờ chỉ hát những cái phần đơn giản như vậy thì nó sẽ không cuốn hút được người xem và người nghe. Cảm ơn giám khảo chuyên môn. Và bây giờ chúng ta sẽ có số điểm từ bức tranh Tôi Yêu Việt Nam. Đồng 43 điểm. Mình tên là Lê Tuấn Cường, năm nay mình 22 tuổi. Mình là Nguyễn Tấn Trơn, mình và Cường là cùng một nhóm với nhau. Hy vọng tất cả các bạn sẽ ủng hộ tiết mục của tụi mình. Lạ quá ha. Chưa thi mà tạo dấu ấn rồi. Chào các bạn. Chào anh. Trời ơi. Bịch vậy mà cũng không nói được nữa hả? Cái này là cái gì vậy bạn? Dạ, cái này là trang phục biểu diễn của em. Biểu diễn hả? Dạ. Phần biểu diễn ngoài hành tinh 2 phút bắt đầu. Bạn có thật sai.
tiết mục này chủ đề là gì? Tôi coi thấy cũng lạ lắm nhưng mà không hiểu. Tiết mục này của tụi em là người ngoài hành tinh đến trái đất. Rồi giờ hết hành tinh rồi bỏ ra được không? Tụi em tới đây thi, tụi em có tâm niệm ban đầu là phải đi tới vòng cuối cùng thì mới cởi mặt nạ ra. Chấm điểm xong bức xúc mới mở mặt nạ ra hả? À. 96% khán giả tặng cho các bạn như vậy, cộng 2 điểm rồi đó. Những cái tiết mục kiểu này á thì người ta sẽ vô cùng quan tâm đến cái vấn đề là cái động tác của robot á nó khớp với nhạc. Lúc đầu các bạn làm được điều đó nhưng sau đó thì lại không. Các bạn phải lưu ý là thế này, những cái lúc mà các bạn biểu diễn thì các bạn cố gắng làm hơn, nhưng mà tôi rất là tiếc, chẳng hạn như là khi các bạn tiến lên, lúc các bạn lùi xuống thì các bạn lại quên. Có nghĩa là đã là trên sân khấu và đã là từng giây một đó, thì là lúc nào cái nhân vật cũng là nhân vật, chứ không thể nào là có những lúc nhân vật lại thoát ra. Thì có những khi các bạn trở về cái vị trí thì các bạn lại trở về như người thường, cái nên nó chỉ 2-3 bước thôi tôi nhìn thấy ngay. Có nghĩa rằng là các bạn bị rơi ra khỏi cái vai của mình đôi khi trong vài giây, chứ còn nhìn chung thì rất là tốt. Nhưng mà còn về phục trang thì các bạn ngoài hành tinh thì như thế cũng tốt, nhưng mà nó thật là cái phục trang này các bạn có thể làm tốt hơn, nghĩa là ở cái chỗ đây này nó có thể phải đẹp hơn nữa. Mà cái đẹp này thì nó không tốn tiền đâu, nó thật lòng là như thế, nó phải lạ hơn nữa. Thật ra nói với các bạn ra phố thì người ta nghĩ ồ đây hai ông kiểu như là sửa điện hay là phun thuốc sát trùng gì đấy, tức là người ta không nghĩ ra là không gian. Các bạn phải nhớ rằng những tiết mục này là cần phải lập tức từ phục trang cho đến dáng điệu cho tại đến... vì bởi vậy người ta mới đem mang hai cái đó vô là thành nên là không là người hành tinh rồi đó. Khi nào bịt cái khăn bịt mặt đó thì lúc đó mới ra bảo hộ lao động, còn cái bịt cái đó là ra người hành tinh đó. Không có đâu, vẫn là ra bảo hộ đó. Dạ, cảm ơn Lê Hoàng. Thì em cảm ơn. Làm đồ thì đúng là nó không tốn thời gian, nhưng mà tại nó tốn tiền á. Đúng rồi. Tụi em chưa có đủ kinh phí làm bộ đồ vành. Ai cũng muốn có lên sân khấu là đồ phải vành hết. Thì thấy em mặc vậy là đẹp rồi, chủ yếu là nhảy thôi. Còn có bộ đồ ôm sát, khi nào body đẹp như anh Lê Hoàng mới mặc cái bộ đồ ôm sát được. Còn cái thân thể người ta nhiều khi ta có khiếm khuyết, người ta không có mặc đồ ôm sát được. Em thấy vậy là đẹp rồi. Đúng, chính xác. Đấy, nhìn đi mình nghĩ khiếm khuyết này vẫn mặc ôm sát này. Ủa sao vậy ta bên này? Sao vậy? Anh nói nghe nghe nè, người ta đi thi vô địch tuần có 10 triệu thôi mà hai bộ đồ mà anh tả đó mỗi bộ là 50 triệu, anh hiểu không? Ở đâu mà ra? Chúng ta sẽ có số điểm từ ban giám khảo chuyên môn. Số điểm bắt đầu. Cát Tường 9, Lê Hoàng 8, Minh Nhĩ 9, Khương Ngọc 9 và Phương Thanh 9,5. Tổng điểm các bạn là 46,5 điểm. Rồi, cảm ơn các bạn. Xin chào tất cả mọi người ở đây ạ. Chào chú bộ đội. Rồi con bước lên đây. Chú. Đẹp trai quá ta. Học giỏi quá, nhiều bằng khen luôn ha. Con ở nhà con sinh hoạt ở đâu? Dạ con sinh hoạt ở nhạc Bến Thành. Nhà hát Bến Thành hả? Con thích nhất là bộ môn nào? Dạ con thích nhất là bộ môn ca hát. Ca hát, con đàn cũng giỏi nữa mà. Nhảy giỏi không? Dạ nhảy cũng được. Nếu mà mình tập trung nghệ thuật nhiều quá rồi con học hành sao con? Có bị sao lãng không? Dạ không. Tại vì ba mẹ con nói là ví dụ như là con học mà dở là không cho ca hát luôn. À, thành ra mình phải cố gắng học giỏi đúng không? Hoan nghênh điều đó. Và bây giờ chúng ta sẽ có 2 phút. 2 phút bắt đầu. Bạn có thích sai. Có anh ba Hưng vốn thiệt nông dân, đi lính hơn năm trường vừa mới được quân chương. Thằng sao thấy anh nó mừng, biết thằng là siêu mà khôn. Nó khen anh hoài, nó nói rằng anh có tài. Nó nói với một năm nay mà anh đã
chú ban giám khảo có biết chuyện gì không? Ở ngay bên cạnh nhà con luôn á, có cái chú kia đánh giặc giỏi quá trời giỏi luôn á, cái ban giám khảo. Con ngưỡng mộ chú lắm á, và con sẽ kể cho mọi người nghe nha. Võ Anh Ba Hưng dũng thiệt nông dân, đi lính hơn năm trường vừa mới được quân chương nè. Thằng sao thấy anh nó mừng, thiết thằng nó siêu mà khôn. Nó khen anh hoài, nó nói rằng anh có tài. Nó nói với một năm nay mà anh đã bắn giết tay hơn 100 thằng. Vì trụ công tác xài lan, vì trụ đôi quốc xài lan. Nó vô bằng phá nắp đang xóm mình, láng giềng hỏi thăm sự tình. Tôi nói có anh bà Hưng, tôi nói có anh bà Hưng. Về tinh thần á là con rất là tốt. Dạ, cảm ơn cô. Cái cảm xúc để mà phân chia ra lúc nào người già, rồi lúc nào là thanh niên, và lúc nào cả tình cảm là có. Con thể hiện được những cái điều đó. Nhưng mà nếu mà tính theo một cái bài hát hoàn chỉnh á, thì con hát là chưa có nhiều cảm xúc. Dạ. Nó chỉ mới có rộn ràng cái không khí của anh Ba Hưng thôi. Điều quan trọng nhất là hát một bài hát á, đặt hết cái cảm xúc của mình vô cũng rất là quan trọng. Nhưng mà vì con còn bé cho nên không thể đòi hỏi được ở con nhiều. Về tinh thần của tiết mục là con rất là tốt khi thể hiện được cái không khí, cái khí thế của anh Ba Hưng. Thì chúc mừng con. Dạ, cảm ơn cô rất là nhiều. Con nghĩ là con có thể hát cao hơn một tí nữa thì cái giọng con nó sẽ sáng hơn. Về cái kỹ thuật thì con còn phải luyện thêm nhiều nữa, phải học thêm nhiều nữa nha. Có rất nhiều đoạn á là con hát là không rõ lời. Dạ. Mà trong ca nhạc hiện nay không rõ lời là thua. Dạ, cảm ơn chú. Thực ra chú coi cái tiết mục này á, con đã làm một tiết mục rất là tròn trịa. Nhưng mà chú coi tiết mục này thì chú chỉ thấy cái người đứng đằng sau lưng dàn dựng cho con, chứ chú chưa thấy được cái thực sự bên trong của con. Dạ. Chú phải có một điều công nhận là mặt con rất là đẹp trai, mặt con rất là sáng, và rất là chú ngoan, nghĩ là rất là mặt ngoan. rất là sáng. Lỡ như mà con không làm được ca sĩ thì con nên làm diễn viên. Dạ. Riêng chú thì đừng có đóng phim Lê Hoàng nha. Không, đóng phim bên Lê Hoàng mới là hay đó. Tôi cũng đã đóng phim Lê Hoàng rồi nha, đừng nói vậy nha. Riêng chú thì chú lại rất thích con tự tin nè. Rồi con phân bố được lời thoại của con. Và trong cái ca của con á, con phân bố được là ông già sao. Rồi con kể cho mọi người nghe, con kêu gọi mọi người nghe câu chuyện của con. Và con kết thúc bằng cái là câu chuyện này là về anh Ba Hưng. Nhiều khi mình đang hát cái mình nói cái gian tấu giữa cái mình bị lố qua cái nhạc đó Chanh. Nhưng mà con canh rất là đúng, vừa hết cái lời thoại của cái gian tấu đó thì là con vô bài nhạc liền. Những cái đó là rất là đáng khen. Còn bây giờ chúng ta sẽ nhìn thấy số điểm từ ban giám khảo chuyên môn. Tổng số điểm dành cho con là 44,5. Middle fingers up, middle fingers up, middle fingers up. Hey, put your fists up, put your fists up, put your fists up. Get the fuck up, get the fuck up. What you representing? UK, what you representing? UK, you ain't from my hood, you ain't with my clique. We representing ain't standing at that trigger click. Get the fuck up, get the fuck up, get the fuck up, get the fuck up. You ain't from my hood, you ain't with my clique. We representing ain't standing at that trigger click. Get the fuck up, get the fuck up, get the fuck up.
You don't like me, I don't like you. You don't like me, nigga, I don't like you. Ta vừa đã nói phần thi hiệu ứng ánh sáng, hiệu quả ánh sáng rất là tuyệt vời giữa các chàng trai. Đội chúng ta là thành lập từ năm nào vậy các bạn? Nhóm tụi em thành lập năm 2009. Tập luyện cái này nó có khó hay không? Dạ cũng khó anh. Mình có thể vẽ sơ đồ hay là mình bàn bạn này làm cái kia? Dạ đúng rồi, tụi em cũng lên ý tưởng trước, rồi chọn nhạc, rồi dựng bài. Quan trọng nhất là cái thể hiện cái hình khối rồi tất cả các hình nào mà nó có hiệu quả ánh sáng, đúng không? Mình có nhờ một cái chuyên gia ánh sáng nào không, hay tự mình vẽ lên những cái hình như vậy? Dạ tự tụi em làm hết. Mấy cái đèn của các bạn và những cái động tác các bạn và cái sự kết hợp của các bạn á, nó thay đổi liên tục để tạo cái hiệu ứng mà hấp dẫn của cái ánh sáng á. Bản thân tôi rất là thích và tôi thấy là các bạn rất đều. Trong cái chương trình Bạn Có Thực Tài thì cũng có nhiều cái tiết mục biểu diễn đèn như thế này rồi, nhưng mà đúng là tiết mục của các bạn có đặc sắc hơn, là bạn có thêm mình có quay đèn rồi kia thì nó đặc sắc hơn, nhưng mà mình vẫn thấy nó thiếu một những cái động tác gì nó khó hơn nữa. Lúc đầu cho một cái pha nhảy rất là ngoạn mục luôn, chị hết hồn luôn, chị thấy mà chị tưởng nó là còn nữa, nhưng mà có một cái là cái chị hơi bị hụt hẫng chút xíu, chứ thật ra là các em biểu diễn rất là tuyệt vời. Thật ra là có mấy cái động tác rất là khó, nhưng mà các bạn biết sao không? Tại vì đèn nó không có thấy, đúng này chủ yếu là mình coi đèn rồi. Thôi người ta nhìn thấy đèn, hiệu ứng đèn nó quá mạnh đi, cho nên là không có thấy các bạn nhảy. Cho nên là lâu tôi phải nhìn mấy cái bộ đồ đen nhảy rồi có đều không, rồi có những cái động tác nào không thì tôi thấy điều đó. Các bạn rất là đẹp mắt, các bạn rất là đồng đều, nhưng mà các bạn đúng là thiếu cái độ khó. Mà khó đây là gì? Nói cụ thể khó đây là các bạn phải thay đổi nhiều hơn nữa, nên là cái đội hình các bạn phải thay đổi nhiều hơn nữa. Bởi vì với những cái tiết mục như thế này thì nói thật là người ta thấy cái sự biến hóa nó giống như kính vạn hoa vậy. Cái kính vạn hoa thì các bạn hiểu nhá, một trong những cái đặc điểm của kính vạn hoa là thứ nhất là nó rất thay đổi cái hình thức, nhưng thứ hai là nó phải lắc rất nhanh. Nhưng mà người ta không thể nào mà người ta cứ phải lắc liên tục và nó cứ liên tục đấy, thì với tiết mục như thế này nó là như thế. Hy vọng rằng với những cái quý vị giám khảo thì các bạn sẽ làm tốt hơn với những tiết mục biểu diễn dàn dựng sau này. Và bây giờ chúng ta sẽ có số điểm từ ban giám khảo chuyên môn. Phương Thanh 9,5, Khương Ngọc 9,5, Minh Nhí 9,5, Lê Hoàng 9,5 và Cát Tường là 9 điểm. Tổng số điểm của các bạn là 49 điểm. DK Team. Đêm phương Nam nằm nghe dòng sông nước chảy.
như vậy nó khó mà, một cái banh tròn như vậy để một cái ly nước rồi phải tập trung dữ lắm anh. Dạ, tập trung. Tiết mục đó thì tập bao nhiêu lâu mới được như vậy? Tiết mục này tập nó theo cái ý tưởng của mình. Ví dụ như mình thấy nó khó mà mình cố mình tập thì nó sẽ được. Mà thấy nó khó cái mình nào không có anh bỏ, bởi vì thảy lên cái nó rớt hoài à. Chán quá mình không tập nữa. Bao nhiêu lâu thì mới được nó dính lại? Cái này thì quá trình này nó lâu lắm. Tính ra là làm cũng tập cái này cũng mấy năm á. 92% khán giả bình chọn cho anh. Anh được Dạ. cộng thêm 2 điểm. Dạ, xin cảm ơn. Đối với em thì cái tiết mục của anh biểu diễn ngày hôm nay là thành công. Anh đã làm cho khán giả cuốn hút từ đầu đến cuối. Có nghĩa là anh chọn nhạc cũng rất là hấp dẫn, tạo thêm cái sự hồi hộp, cho thấy nó căng thẳng thêm, nó tạo lên được cái cao trào. Và anh từng bước chân anh đi lên cái bậc thang, nhạc nó cũng rất là nhịp nhàng, những cái tiếng nên trống làm cho hồi hộp. Cho nên là thấy cái bài biểu diễn của anh nó rất là hấp dẫn. Cái mục mà tung hứng bà Siết như vậy thì tụi Minh Linh đồ đã xem rất là nhiều rồi. Chỉ có điều hôm nay là anh đi lên cái cầu thang nữa đó cho nó lạ hơn là đứng ở dưới đất á, thì có cái đó là nó giống như là được nâng cấp lên tí. Chúc mừng anh. Chúng ta sẽ có số điểm từ ban giám khảo chuyên môn. Hôm nay anh có số điểm là 47,5. Chúc mừng. Bạn có thích tay. Các con ơi, các con ơi, mẹ mệt quá, các con nấu ăn giùm mẹ nha. Dạ. Giỏi. Vào vị trí. Bắt đầu. Mấy anh em tụi to nhỏ dễ trông thật xinh xinh quá. Mẹ mệt thì thương đi nấu ăn thôi nào. Anh chịu con cần nào. Ngô là gì? Ngô là Bắc ấy. Em ở miền Bắc em gọi là Ngô. Giờ vô miền Nam rồi em phải gọi là Bắc nghe chưa? Dạ em biết rồi. Làm lại. 2, 3. Anh chịu con cần đầu nước quá. Cô chủ hội xung phong nhạc reo. Anh chịu khoai nêm vào sao đâu. Cô chủ trụng để bạn trang trí. Mấy anh em tụi to nhỏ nấu ăn cho thật ngon quá. Ngon ghen đẹp xinh hương thơm bay khắp nhà. Ngon quá. Chít chít mẹ ơi xong rồi. Chít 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 chít. Mấy con giỏi quá à. Đồ ăn đâu? Dạ đây. Cái gì đây? Đồ ăn. Ủa? Cái bọc đồ mẹ mua về vẫn còn nguyên mà. Trời ơi. Thôi mấy con đi chơi đi để mẹ nấu ăn cho. Chít chít chắc chết. 90% khán giả bình chọn cho các con. Các con có 2 điểm. Các con sẽ nghe đạo diễn Lê Hoàng nói như thế nào về vở kịch của mình nào. Đạo diễn Lê Hoàng có thể nói rằng đây là một tiết mục rất dễ thương nhưng hoàn toàn nó không phải kịch. Nó là một cái gọi là một cái hoạt cảnh, mà hoạt cảnh ca nhạc thì đúng hơn. Mà cái hoạt cảnh này cũng được dàn dựng, nói thật ra là cũng hơi đơn giản quá, vui nhưng mà nó không có, nó gọi là thiếu kịch tính, thiếu cao trào, thiếu đủ thứ. Nó chỉ có một thứ là đó là cái sự gọi là sự trong sáng thì rất là nhiều. Nhưng mà nếu để chú Lê Hoàng dựng thì chú Lê Hoàng sẽ dựng vở kịch như thế nào? Nếu tôi dựng á, thì tôi phải dựng là ví dụ như là cái đồ ăn này đưa ra đó thì 9 chú chuột con này là sẽ nấu theo, ví dụ phải chia làm mấy nhóm thì họ sẽ giành giật nhau và họ nấu theo kiểu khác nhau, để rồi cuối cùng á là hoặc là cái món nó không thành, hoặc là cái món nó sẽ thành mấy cái món mà rất là đối lập. Chứ còn ở đây là hoàn toàn là nếu mà đưa ra một cái món đồ để rồi các cái đứa bé nó không hề quan tâm đến á, thì thật ra mình đưa cái gì cũng được.
có đúng không? Kịch ta phải có mâu thuẫn, ở đây nó không hề có mâu thuẫn gì cả. Mấy bạn nhỏ hát không nghe được gì hết. Cái thứ hai là cái nhạc của mấy bạn chọn nó tắt cái melody đi, tại vì mấy bạn hát đã khó nghe rồi mà còn cái tín nữa là không ai nghe được gì hết luôn. Chú đồng ý với chú Lê Hoàng là ở đây ghi nhận là các con dễ thương, hồn nhiên. Tiết mục á là nó chỉ là một cái hoạt cảnh thôi. Các con hát á không có đúng cái tông của cái bài hát, rồi cái lời của các con hát á không có nghe rõ, và đặc biệt là không có kịch. Thí dụ như mở màn ra một cái bầy chuột này, bà mẹ bà coi như là bầy chuột này nó chỉ phá phách thôi, nó không làm gì hết trơn á, làm biếng và phá phách. Rồi bà mẹ về bắt đầu là bắt là tụi con phải làm việc này nọ, thì các bạn này đổ cho nhau, thí dụ như vậy. Rồi cuối cùng là làm nấu làm sao mà là hư hết đồ ăn mẹ mua về, thí dụ như vậy. Nó cũng có một cái kịch. 2 phút đối với tụi con cũng khó. Kính thưa ban giám khảo, là tại vì cái bài hát mà chính con chuột nhỏ này hát ở đây á, là ở trong cái trí tưởng tượng của mấy con chuột là nó tưởng tượng ra là nó nấu đồ ăn thôi, chứ thực chất là không có phải nó đang nấu đồ ăn. Chúng ta sẽ có số điểm từ ban giám khảo chuyên môn. Tổng số điểm dành cho các con là 45 điểm. Chúc mừng nhóm kịch Cầu Vồng. Ai cha, trải qua nhiều tiết mục rồi, còn tiết mục cuối cùng không biết tiết mục gì đây nha. Nó phải cái hấp dẫn, nó phải không khí lên hoành tráng nghe. Tôi thích ca nhạc. Không biết tiết mục cuối cùng có phải tiết mục ca nhạc hay không. Quý vị chờ xem nha. Chào các bạn, chúng ta có thể giới thiệu một chút xíu về nhóm của mình. Xin được gửi lời chào đến toàn thể quý vị khán giả, quý vị ban giám khảo cũng như các vị khán giả chuyên môn, ban giám khảo chuyên môn. Tụi em là nhóm nhạc sinh viên đến từ trường Đại học Lạc Hồng, Đồng Nai. Nhóm các bạn thành lập lâu chưa? Dạ, Sói Đá được thành lập đến nay là được 2 tuổi rồi ạ. 2 tuổi rồi. 2 tuổi, bữa nay các bạn có 2 phút biểu diễn. Thử xem 2 tuổi với 2 phút như thế nào nha. 2 phút dành cho các bạn. Bắt đầu. Bạn có thật sai. Đêm phương Nam nằm nghe dòng sông nước chảy, nghe một tiếng âu ơ nửa đêm bão giông. Đêm phương Nam nằm nghe từ xa gió mưa, nghe từ mùa hậu hoang nhiều hoa bến sông. Đêm phương Nam lên mây bay khói tỏa, nhìn hòn đá lặng nghiêng nghiêng cô ca dao, nghiêng mái chèo dưới bóng cây ngô đồng. Có con người trên chân, có hai người hơn nhau. Cướp con ngựa ôm ngàn năm thương nhớ có bao bài ca tình yêu. Ngựa anh đón nàng cho đôi ta bên nhau, yêu nhau mãi mãi. cướp con ngựa ô để anh cướp con ngựa ô. Các bạn rất là có không khí trong tiết mục này, và hai bạn đều có những cái chất giọng rất là lạ, nghe vào là bị sốc ngay, rất là mạnh, rất là thoáng và thoát. Đó là những cái điều mà các bạn khi vào một tiết mục là hớp hồn mọi người liền. Nhưng mà phải tiết chế một chút xíu, vào mạnh quá người ta bị choáng ngay nha em. Đó là những cái điều mà em có, nhưng mà nhớ là phải có thêm một chút xíu tình cảm trong bài hát nữa thì nó sẽ hay hơn. Hôm nay mới thêm một điều chứng minh được rằng là những người thấp giọng thường rất cao và rất to. Đối với chị là bài trình diễn của em không thành công.
Tại vì tụi em chỉ có 2 phút trên sân khấu. Đây chị không nói tới giọng. Chất giọng thì chị Phương Thanh đã nói rồi, giọng hai em quá tốt. Đối với 2 phút thì mình phải chắc chiêu từng cái giây phút một. Nếu như các em hò không được, em bỏ cái đoạn hò đi. Tại vì đầu tiên vô em hò là chị thấy nó không vô rồi. Hò nó phải có cái tình cảm. Hò mà nó phải có cái đuôi gì em cục em hò, mà em hò em sợ như bị ngựa chạy phía sau dí vậy đó. Nên là cảm giác đầu tiên vô là chị bị hụt hẫng ở cái hò của em. Khi mà em lên giọng á thì em lên giọng em rất là tốt. Bạn nữ á, khi bạn nam vô cái là giật mình rồi. Thì đúng là chị Phương Thanh đã nói về cái giọng rồi. Giọng tụi em quá khỏe, tiết chế là một chút xíu mà bị người ta những cái đoạn đầu vô là bị giật mình. Tại vì đang thưởng thức âm nhạc, đang nó du dương, bạn vô mạnh một cái là bị giật mình, nó văng ra khỏi cái cảm xúc. Riêng cái đoạn đầu vô là mất điểm với chị rồi, vô là chị không có ngọt một chút nào hết. Theo em thấy á, là các bạn bị áp lực về 2 phút á. Cho nên các bạn cố gắng làm một cái bài hát trọn vẹn nhất và cố gắng phô diễn rất nhiều kỹ thuật nhất. Nhưng cái chuyện phô diễn đó các bạn cũng muốn bỏ hò vô, nhưng mà phải hò cho kịp để cho còn cái phần còn lại. Ví dụ hò hết 10 giây đi thì còn 1 phút 50 giây còn lại để hát. Và cái vấn đề thứ hai là các bạn hát song ca bè, 2 bạn bè nhưng mà nghe nó không có êm. Vẫn bè vẫn đúng, nhưng mà cái người hát bè á, người ta có một cái đặc điểm khác là cái khả năng của cái người hát bè hay với lại người không hát bè được là ở chỗ là nghe hát bè nó có quyện hay không nữa. Và cái lúc bè á, nghe không có quyện. Tôi có ý kiến thế này, tức là khi các bạn hò đó cũng là một cái phong cách của rock, tùy theo cái bài hát. Nhưng mà nếu như các bạn có thể là nhịp theo cái đàn á, nó theo cái nhịp rock á thì chúng ta sẽ kết nối nó hòa quyện hơn ha. Hò theo kiểu rock nó khác, hò nó nhẹ nhàng, nó tình cảm du dương là khác. Nó là một phong cách chẳng hạn, chứ không phải là hò nào cũng phải giống như vậy. Nhưng mà hò này không có hay. Nhưng mà không hay, cái vấn đề không phải là phong cách mà là vấn đề bạn hò không hay. Rock cũng vậy, hay là dân gian dân ca cũng vậy. Hò là hò, nó phải thu hút được cái người nghe. Thật sự có những đây cái mình được chấm phá, còn có những cái không được chấm phá. Thật sự đó, các bạn muốn tạo cái hò trong cái bài hát này cho nó lạ, nhưng mà vì 2 phút nó ngắn quá cho nên bạn hò một cách nhanh chóng cho nó kịp. Cho nên nó không có cảm. Thật sự tôi cũng giống như Cát Tường là không có cảm tình cái hò. Cứ cãi nhau Lê Hoàng anh thích là được rồi. Ôi không thích hả? Ở đây là một bài hát như thế này, có giọng nhưng mà không có tình cảm. Đúng rồi. Nói tóm lại thế này, tôi đứng về mặt khán giả tôi rất thích các bạn, bởi cái lửa các bạn có, chỉ có điều cái cách xử lý các bạn chưa đúng thôi. Đúng. Ở đây mình phải công nhận cái điều đó là cách xử lý. Nói tóm lại các bạn hay, vỗ tay. Số điểm của ban giám khảo chuyên môn bắt đầu. Đất nước có bao bài ca tình yêu, ngựa anh đón nàng. Cát Tường 9, Lê Hoàng 8,5, Minh Nhí 9,5, Hương Ngọc 9 và Phương Thanh là 9,5. Tổng số điểm dành cho nhóm Sói Đá Band là 47,5. Quý vị vừa theo dõi Bạn Có Thực Tài với các đội thi ngày hôm nay. Và bây giờ chúng ta sẽ nhìn lại tổng số điểm của các đội, xem đội nào có số điểm cao nhất. Đội có số điểm cao nhất sẽ là đội chiến thắng ở tuần này. Chúng ta hướng về màn hình xem số điểm. Nhóm Seaskid, các bạn có 47 điểm. Đông Đông 43 điểm. Animated có 46,5. Đặng Hồng Hải là 44,5. DK Team 49. Nguyễn Văn Phúc là 47,5. Kịch Cầu Vòng là 45. Sói Đá là 47,5. Như vậy số điểm cao nhất thuộc về DK Team 49 điểm. Chúc mừng đội DK Team, các bạn là đội chiến thắng ở tuần này. Nhưng mà giải thưởng 10 triệu đồng và cúp vô địch vẫn chưa cầm trên tay được đâu. Bởi vì chúng ta phải thi đấu với vô địch tuần trước, đó chính là Lê Xuân Tùng làm tò he. Rất là điêu luyện nha bạn nha. Chúng ta sẽ gặp lại vô địch tuần trước, Lê Xuân Tùng. Trao lại cúp này cho Lê Xuân Tùng. Cảm nhận cái chức vô địch như thế nào bạn? Dạ em rất là vui và rất là may mắn khi mà được cái chức vô địch này ạ. Em cảm ơn khán giả và ban giám khảo rất nhiều ạ. Bây giờ thì bạn cho tôi mượn lại cúp vô địch. Tôi sẽ giữ nó. Và trong cuộc thi đấu này giữa DK Team và Lê Xuân Tùng, ai chiến thắng sẽ nhận cúp vô địch và nhận giá trị giải thưởng là 10 triệu đồng. Theo quy định thì
Lê Xuân Tùng sẽ biểu diễn trước. Thời gian dành cho bạn bắt đầu. Bạn có thịt tay. Voi, Con ngựa. bướm nữa phải không? Khỉ hả? Con voi, voi, con ngựa. ngựa, gà, khỉ, Voi ngựa. chín gà chín cựa, ngựa Như chín con hồng mèo, mao. mèo với ngựa nữa phải không? Mèo với Không, ngựa. voi chín gà chín cựa. Ngựa chín hồng mao. Ở đâu ra vậy trời ơi? Tưởng tượng hay quá vậy. Thì đó, tưởng tượng đại đi. Voi là chắc rồi, gà chắc rồi, Ngựa chắc rồi. Ngựa. Khỉ Có chắc khỉ rồi. nữa kìa. Con khỉ nè, con khỉ nè. Đúng rồi, con Tinh. Con ở dưới là con chuột đó. Một bức tranh rất là nhiều tranh cãi. Chúng ta sẽ nghe Lê Xuân Tùng chia sẻ. Em làm bức tranh này có con khỉ và con ngựa, con mèo, con chuột và con gà. Đây là phần con chuột ạ. Còn đây là phần con mèo, đây là phần con ngựa và đây là con khỉ. Vòng ngoài là con voi ạ. Thêm một nét nữa là nó sẽ thêm một con giáp nữa ạ. Con chó ạ. Con chó đúng rồi. Có Sao cái nãy đuôi không dẫn làm lên. luôn cái con đó đi. Dạ, em muốn tạo cái sự bất ngờ để thêm nét sau này thêm ạ. Bây giờ thì chúng ta sẽ nghe cảm xúc từ ban giám khảo chuyên môn. Tôi theo dõi ngay từ đầu và tôi trong đầu mình á, mình hình dung là chắc làm ai đây, Lê Hoàng hay là ai nữa đây á. Nhưng mà mình bị đúng là bị đánh lừa. Mình bị đánh lừa, mình cứ nhìn xuôi nhìn ngược, nhìn cái kiểu nào cũng không ra được gì hết á. Tôi cũng lại có một cái suy nghĩ là gì? Chắc là một vài đường nét lên rồi ngồi đốt lên là sẽ ra một cái bức tranh đã có sẵn á. Đại khái là trong lòng tôi là vậy. Nhưng mà khi bạn đốt lên thì tôi thấy là tôi lại thích hơn là vẽ hình người. Trước á thì nếu anh Tường chưa có tâm phục khẩu phục lắm cái tiết mục của bạn, bởi vì bạn đem ra bày ra nhiều màu sắc mà không sử dụng hết. Lần này tuy rằng cái con gà con khỉ đó là một cái nhỏ, nhưng mà thật ra đó là một cái nét chấm phá cho cái bức tranh mình nó sinh động hơn. Chứ nếu mà nguyên bức tranh còn cái màu nâu không như cái đợt trước á, nó buồn lắm. Rõ ràng là đợt này là đã có thêm vô những cái họa tiết như vậy rất là đẹp luôn. Đúng là vậy, đẹp hơn là hình người nè. Anh thấy sao anh? Nghĩa là đẹp hơn Minh Nhí là chắc rồi đó. Gì vậy? Cơ anh so sánh gì kỳ vậy? Bởi nhiều khi mình muốn thân thiện với anh Lê Hoàng lắm mà thân không có được thân thiện với bộ anh thấy sao anh? Cái phán cầu coi trời đất ơi. Tuần trước Phương Thanh không có cho nên ngày hôm nay Phương Thanh bị bất ngờ, bởi vì thật sự ra Phương Thanh chỉ có thể nói rằng là bạn rất là tài hoa. Dạ, em cảm ơn. Cảm ơn ban giám khảo chuyên môn. Và bây giờ thì chúng ta sẽ đến với phần biểu diễn của DK Team để xem có hấp dẫn ban giám khảo không nhé. Mời các bạn. Bạn có thịt tay. Ay,
ice hood. Don't tell him, don't tell him, you ain't need. Don't tell him, don't tell him, you ain't need. You ain't even gotta tell him, don't tell him, don't tell him, you ain't need. Don't tell him, don't tell him, you ain't need. You ain't even gotta tell him, don't tell him. Okay, now who's that smelling like some Indo? That pussy good, she can call me when the fun's low. I make her pop one time like a Mentos. I still ride 40 autos on the Benzo. I say now come here, girl, cause you was something I might. Face like a model in the body like Malaya. You go, girl, go, you go, girl. You got a plenty for an ass, guess it's your world. I think the liquor kicking in like it's Bruce Lee. They acting shallow cause I'm in this bitch too deep. I make it rain in the club, not a roof leak. I'm too connected in my city like I'm Wi-Fi. Don't tell him, you ain't need. Don't tell him, don't tell him, you ain't need. You ain't even gotta tell him, don't tell him, don't tell him, you ain't need. Don't tell him, don't tell him, you ain't need. You ain't even gotta tell him, don't tell him, don't tell him. Tôi thích cái tiết mục này hơn cái tiết mục hồi nãy. Nó không làm cho mình bị loạn, nó không có rối, mà các bạn làm rất là đều và các bạn xử lý cũng rất là hay. Ví dụ từ một cái hàng dài vậy, mấy cái đèn các bạn bung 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 ra từ từ như vậy, và người ta cảm nhận được cái sự hay của nó và cái sự đẹp của nó. Cái bài này từ các bạn dàn dựng hay hơn bài hồi nãy rất là nhiều. Hồi nãy chỉ có đèn không thôi cho nên mọi người sẽ không kịp nhìn thấy những động tác nhảy của các bạn. Và tới bài này thì được thưởng thức thêm một cái tài năng thứ hai của các bạn, đó là nhảy, và các bạn nhảy rất là đều. Và khi thay đổi nhạc thì các bạn sử dụng cái ánh sáng để mà tăng thêm một cái cảm xúc khác nữa, và tiết mục này hoàn hảo hơn cái hồi nãy. Chúc mừng các bạn. Tôi thấy là đoạn sau thì đúng là hay, nhưng đoạn đầu thì hơi chậm rồi. Đoạn đầu nó vẫn thiếu kịch tính luôn, nghĩa là chỉ nhảy đều những cái động tác, thật sự những động tác thì nó cũng chưa có gì mà khó. Ví dụ như đoạn đầu như vậy, nhưng mà phải có solo gì đó, những cái gì khó, hoặc là có một chút xíu thôi. Có thấy một bạn có làm góc bên kia có một chút xíu bố cục như vậy, nó chưa có hoành tráng. Chuyển cái đoạn sau đèn lên thì được, nhưng mà nó tóm lại là nó vẫn thiếu những cái gọi là xung đột, những cái cao trào vẫn thiếu. Cái phần chị Tường nói đúng là phần solo á, hai cái solo á các bạn dồn vô giữa, đừng có để hai bạn nó ở ngoài rìa á, thì mọi người sẽ tập trung hơn. Các bạn sử dụng nhiều thời gian cho cái đoạn bài đầu quá, bớt nó khoảng lấy 2/3 của hai bài đầu thôi, rồi thêm cho cái bài đèn. Thì cái bài đèn các bạn bị thiếu cái gì phải không? Thiếu cái kết á. Tại vì cái kết thúc của cái bài đèn á, nó không có một cái điểm nhấn để cho người ta wow, mà cái bài đèn là mấy con đông đóm bay á, thì các bạn phải kết thúc nó bằng một cái hình hoặc là cái gì đó, thì người ta sẽ cái này là một sự thay đổi lớn. Nhưng mà các bạn trong vòng 2 phút các bạn đã gom vậy là quá tốt. Thưa quý vị, như vậy là chúng ta đã xem hai phần biểu diễn của nhà vô địch tuần vừa rồi và đội chiến thắng tuần này, Lê Xuân Tùng và DK Team. Số điểm sẽ quyết định xem đội nào sẽ nhận cúp vô địch. Đầu tiên sẽ là số điểm dành cho Lê Xuân Tùng. Tò he 3, 2, 1, bắt đầu. Cát Tường 9,5, Lê Hoàng 8,5, Minh Nhí 9, Khương Ngọc 9,5, Phương Thanh 9,5. Tổng số điểm của Lê Xuân Tùng là 46. Và điều gì sẽ xảy ra khi chúng ta nhìn thấy số điểm của đội DK Team? Số điểm 3, 2, 1, bắt đầu. Cát Tường 9,5, Lê Hoàng 9,5, Minh Nhí 10, Hương Ngọc 9,5 và Phương Thanh là 10. Chúc mừng DK Team. Có lẽ ngày hôm nay DK Team đã vượt qua
Lê Xuân Tùng nhưng không sao, anh vẫn để lại ấn tượng rất là tuyệt vời. Chúc mừng các bạn. Như vậy là chúng ta đã tìm ra đội vô địch tuần này, đó là DK Team. Chúc mừng các bạn. Kết thúc tùy team vô địch tuần nhận những cái gì sẽ thưởng 10 triệu đồng cùng với cúp vô địch. Cảm ơn quý vị và các bạn qua theo dõi. Cảm ơn nhãn hàng sữa Lối Farm đã đồng hành với chương trình. Còn bây giờ thì chúng tôi xin mời ban giám khảo sẽ trao chức vô địch tuần cho đội DK Team. Chương trình Bạn Có Thực Tài được phát sóng hàng tuần trên kênh HTV7 Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh với sự đồng hành của nhãn hàng sữa Lối Farm. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại tuần sau. Xin chào. Chương trình do công ty MCV và Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp thực hiện.